Vâng, chào mừng các bạn đã đến với Hưng Thịnh PC Fix Game. Ngày hôm nay thì mình sẽ làm việc với một con Keytron V6 Max. Hiện tại thì nó đang bị chập chờ nửa ca, nếu như cũng muốn nói là đã không bấm được nữa. Thì cô mình kiểm tra là hiện tại nó bị sao nhé. Đầu tiên mình phải mở nó ra thì mới biết bị sao, đúng không? Hãy xem một đoạn quá trình mình mở ra từ con Keytron V6 này. Và bạn nào muốn tự sửa ở nhà thì có thể làm theo mình nhé. Và khi các bạn muốn mở bất cứ một chiếc bàn phím nào hoặc bất cứ một thiết bị máy móc nào, đầu tiên các bạn cần phải làm đó là phải quan sát thật kỹ về cái thiết kế và về cái lắp đặt của cái thiết bị này. Với con Keytron này thì rất là may mắn, đấy là nó chỉ cố định bằng những con ốc ở phía sau thôi. Mình chỉ cần mở con ốc và lại nhẹ phía bên khung viền để có thể ra được cái bàn phím này rồi. Nó không giống như một số bàn phím, đặc biệt với những bàn phím của dòng Real thì nó hoàn toàn là các bạn gần như là các bạn phải dùng đẩy để tách hai cái viền này ra, thì nó tương đối là khó. Cho nên là trong quá trình làm các bạn phải quan sát kỹ, đừng có làm thí hoặc là đừng có đẩy thí đến lúc mà nó gãy nhựa hoặc là nó cong nhựa thì cũng không thể xử lý lại được nữa và cũng không tìm được vỏ được thay đâu, nên các bạn chú ý nhé. Và sau khi mở ra thì mình qua quan sát sơ bộ thì mình cũng đã thấy là và biết nguyên nhân tại sao nó bị không bấm được phím K. Thì đặc biệt với những cái bàn phím mà có hot swap ấy, cho nên khi các bạn chú ý, thứ nhất là các bạn thay thế switch hoặc là tháo switch qua thì các bạn khi đóng vào các bạn phải nhẹ nhàng với nó thôi, bởi vì nó có thể dẫn tới là bong những cái chân hot swap trên bo mạch này, dẫn tới là nó không nhận tín hiệu. Đối với cái trường hợp của con Keytron này thì tương đối là khá là nhẹ thôi, là chỉ bị bong vía thôi. Còn những cái trường hợp nặng hơn, nó không những bị bong vía mà còn bị chóc cái đường mạch ở trên bo thì lúc làm lại nó rất là xấu, và mình cũng không thích vì làm những cái trường hợp đấy, bởi vì nó xấu cái bo mạch đi, là cảm giác nó không chuyên nghiệp cho lắm. Nên là các bạn cố gắng nhẹ nhàng thôi nhé. Sau khi mình hành lại cái chân hot swap và chiếc bàn phím này thì nút bấm đã ngon lành cành nào này rồi, và mình cũng thử cắm lại cái switch vào thì thấy chân chắc chắn rồi, nên gắn lại trả khách thôi. Nên bạn nào có nhu cầu sửa chữa về bàn phím cơ hoặc là chuột, các bạn có thể gửi tới Hưng Thịnh ở địa chỉ 56 Võ Đức Chính, Bạch Nha Trang, Khánh Hòa nhé. Đối với những các bạn ở xa thì các bạn có thể vượt qua bằng phương tiện đó là Shopee Express cho nó rẻ với mình, và mình sau khi mình sẽ sửa cho các bạn. Sau khi sửa xong thì mình sẽ gửi lại cho các bạn nhé.